Quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh Tin Tức Mới và sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng điểm qua các phần tin mới nhất trong ngày nhé. Danh ca Chí Linh qua đời vì tuổi cao sức yếu. Nhiều bầu show ở hải ngoại đã gọi điện về Việt Nam đến nói chuyện với danh ca Chí Linh khi nghe tin ung bất ngờ qua đời. Tối ngày 30 tháng 6, tin đồn nam ca sĩ Chí Linh đã qua đời tuổi 80 gây xôn xao dư luận. Được biết tin đồn này xuất phát từ cộng đồng người Việt tại California, Mỹ. Nhiều bầu show ở hải ngoại đã gọi điện thoại về để trực tiếp nói chuyện với Chí Linh mới thật sự yên tâm. Dù đã ngoài 70, nhưng Chí Linh vẫn chăm chỉ chạy show để cống hiến giọng hát cho những người yêu mến. Đối với Chí Linh, ông từng tâm niệm chơi hát đến hồi thứ cuối cùng. Tuy có sự thành công, nhưng đời tư hôn nhân của danh ca Chí Linh lại gặp nhiều trắc trở. Hiện tại, ông đang có cuộc sống viên mãn. Tuy có sự nghiệp thành công, nhưng đời tư hôn nhân của danh ca Chí Linh lại gặp nhiều trắc trở. Hiện tại, ông đang có cuộc hôn nhân hạnh phúc bên người vợ thứ tư cùng 14 người con và số cháu không đến thuế. Chí Linh sinh năm 1942, là nam nhạc sĩ, ca sĩ người Chăm nổi tiếng, chuyên trì dòng nhạc Balletro trữ tình. Sự nghiệp của nam danh ca này nối danh với hàng loạt những ca khúc viết về người lính tình yêu đôi lứa và cuộc sống bình dị, dễ đi vào lòng khán giả. Những thập niên 1960, khi nghe các ca khúc như Vùng Biển Trời và Màu Áo Em, bài ca kỷ niệm Đêm Buồn Tình Lễ, đoàn tái bút của Chí Linh đều sự yêu thích vô cùng đặc biệt. Nhờ chất giọng truyền cảm, khả năng sáng tác ấn tượng, Chí Linh còn được miễn danh là ông hoàng Balletro thời kỳ đầu. Chí Linh là bốn trong những giọng ca nổi tiếng nhất Balletro thời kỳ đầu. Ông từng được xếp hạng. Hiện tại khi đã bước sang ngưỡng U80, nam ca sĩ này vẫn miệt mài tham gia các buổi trình diễn nghệ thuật trong lẫn trong nước, khiến các thế hệ đàn em đều phải ngưỡng mộ. Đặc biệt kỹ năng trình diễn và cách hát của danh ca Chí Linh còn trở thành đại tượng rất nhiều nghệ sĩ trẻ theo đuổi dòng nhạc vàng núi theo nghiệp hát. Không chỉ nghệ thuật đường tình cảm, nghệ sĩ Chí Linh cũng rất thăng hoa. Ông từng tiết lộ mình có 7 con trai, 7 con gái, nhưng đó cũng là chỉ là người tính được, có khi còn chưa đếm được nữa, Chí Linh chia sẻ. Tính đến hiện tại, Chí Linh có 4 người vợ. Ông kết hôn với người vợ đầu vào năm 21 tuổi, sống với 4 người vợ, năm rồi đường ai nấy đi. 4 năm đó họ đã có với nhau 5 người con, trong đó ca sĩ Chí Phong, chồng cũ của Thanh Thanh Hiền, một giọng ca rất được yêu mến ở trong nước và hải ngoại. Bất ngờ hơn cả, sau khi ly hôn vợ đầu, ông Hoàng Nhạc Chén nhanh chóng kết hôn với em gái ruột của vợ cũ. Thời điểm đó, Chí Linh hứng chịu rất nhiều chỉ trích lên án của mạng xã hội, thậm chí còn xuất hiện tin đồn ông cùng em vợ hẹn hò sau lưng vợ cả. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích, hãy like và share. Và đừng quên bấm nút đăng ký tại đây để xem thêm nhiều video hấp dẫn hơn của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.